Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình Quyên chia sẻ thêm một món ngon với lại mực. Món ăn vặt hoặc là món ăn cơm, món cho gia đình hoặc là đãi khách, đãi tiệc. Anh chị em và các bạn ơi, hôm nay mình Quyên chia sẻ món này là nguyên liệu ở trên màn hình. Mình có 30g bơ, bơ không có muối, làm bơ muối cũng được, nhưng mà lúc đó mình sẽ bớt đi cái lượng muối hoặc là nước mắm. Rồi đây là có 30g me vắt đó. Tỏi thì 50g, 30g hành tím. Đây là đậu phộng rang vàng giả dập. Còn ở đây mình có là hành phi. Rồi ở đây mình có hành lá để chút nữa mình làm chua ngọt. Chua thì có chanh, ngọt là có đường. Rồi rau thì rau thơm hoặc là rau răm cũng ngon luôn. Gia vị có nước mắm, đường, bột nêm. Rồi ngoài ra là có ớt, bởi vì cái món này cần phải cay nhiều. Rồi ở đây mình có mực. Mực thì ở đây có cái mực này mình mua đông đá. Mình chờ cho nó hơi tan ra, rồi rửa sạch sẽ. Để cho không tanh thì mình rửa rồi vắt vào một chút xíu chanh đó với muối, hoặc là cho vào một chút rượu. Nó khử cái mùi tanh của mực. Trước tiên mình cho vô 200ml nước sôi để mình ngâm cái me. Cái này chờ hơi lâu lâu nó mới mềm. Mình làm hành chua ngọt. Lấy một cái tô. Mình cho nước lạnh ngắt hoặc là nước đá lạnh cũng được luôn. Khoảng 350ml. 350ml. Một muỗng canh vuông đường khoảng 20g. Rồi vắt một miếng chanh. Lấy khoảng một muỗng canh luôn. Hàm mình bào, hoặc là anh chị em và các bạn lấy cái dao bào, hoặc là lấy cái dao này mình cắt ra mỏng mỏng. Cái món này mình ăn với lại hành chua ngọt này nó ngon lắm, nó sẽ không có hăng. Hoặc là mình chẻ nhỏ nhỏ ra, lấy dao mình chẻ vậy nè, rồi mình cắt ngắn khoảng 6-7cm hoặc là 4-5cm gì đó. Khi mình ngâm ở trong nước lạnh là cái này nó không có bị hăng. Rồi ngâm ở đây nha. Lúc nãy mình quên nói nữa, ở đây mình có khoảng 3g gừng đó. Mình xay trước gừng, hoặc là bằm cũng được nữa. Tiếp theo là tỏi. Nhanh lắm anh em và các bạn. Thấy cái cối này lợi hại chưa? Theo củ hành. Rồi xong. Mực này sau khi mình bỏ hết cái đá ra, nó còn khoảng 700g, có lượng tịnh đó. Khi mà cho muối vô anh chị em và các bạn đừng cho nhiều quá, nó sẽ bị mặn. Rồi rửa sạch nha, với nước lạnh thôi. Đến khi nào mình nhìn thấy hết cái bọt này là được. Mình cho một muỗng canh dầu ăn, sau đó cho bơ. Nhớ để lửa trung bình nhỏ thôi, không thôi nó văng nè. Khi bơ chảy ra, mình cho hết tỏi. Rồi tăng lửa lớn lên. Chờ cho đến khi mình đảo nhẹ tay. Tỏi bắt đầu chuẩn bị nâu rồi đó. Anh chị em và các bạn đừng để nó nâu quá là bị đắng. Chỉ cần mình thấy nó hơi nâu như vậy là được rồi nè. Lúc này nhấc nồi ra khỏi bếp, hoặc là tắt lửa, chờ cho nguội. Tiếp theo mình lấy một cái rây. Anh chị em và các bạn dầm cái me này ra. Để đây nè. Khi mình dầm vậy là lấy hết được cái cốt me luôn, cho nó đủ chua. Rồi mình bỏ cái hộp ra. Sau đó mình để qua một bên, chờ cho cái me nó lắng cái nước. Tỏi lúc này mình vớt ra nè, cho ra đây. Còn cái bơ ở trong nồi, mình cho hết củ hành tím đã bằm. Sau đó phi lên cho thơm.
Rồi chờ cho hành hơi nâu. Anh chị em và các bạn có thể để lửa nhỏ xuống nha, để cho cái hành nó nâu lên rồi đó. Nếu như chị em mình ăn ớt được, có ớt xay á, thì bây giờ mình cho vô. Ở nhà mình có 1 lít, thành thử mình cho cái ớt này là ớt không có cay. Cho cái ớt nhiều nó cay mới ngon. Cái món này là cái món sốt cay, nhưng mà mình không ăn cay, mình thử cho cái ớt này gọi là Samba Eulex mà Bình Khiên vẫn hay chia sẻ đó. Lúc này mình cũng cho gừng vào luôn và mình tắt lửa luôn. Cho vào đây nước mắm, cái muỗng này là 12 ml. Mình cho 2 muỗng canh vuông đường, khoảng 35 g hoặc là 37 g. Me lúc này nó cũng lắng cái cặn rồi, mình cho vô chừa bên dưới này. Nếu như nhà ăn bột ngọt thì cho bột ngọt, còn không thì mình sẽ cho bột nêm 1/2 muỗng cà phê. Anh chị em và các bạn nấu cho nó sôi lên, lửa nhỏ nhỏ thôi. Cho một chút xíu siêu bột ngọt, khoảng 1/8 muỗng cà phê. Rồi tiếp tục nấu lửa trung bình nhỏ. Không hấp cũng được, mình có thể cho vô chảo nấu cũng được luôn. Nấu cho nước sôi trước. Nước sôi, mình cho mực vô hấp cho nó rời ra. Nếu chị em mình có sả hoặc là lá chanh, cho vô luôn cho nó thơm nha. Rồi sau đó ăn bao nhiêu thì mình sẽ lấy bấy nhiêu nha. Còn bao nhiêu thì để dành cho vô hũ đó, để nguội cho vô trong tủ lạnh. Mình lấy 2 cái vá này, một cái vá này khoảng 100 ml. Cho hết tỏi vô luôn, khoảng 2 muỗng canh hành phi, rồi đậu phộng rang vàng giã hơi hơi dập dập. Hành chua ngọt mình để một bên hoặc là lót bên dưới. Con mực chà bá còn chút xíu. Con mực sau khi chín nó còn có chút xíu. Anh chị em và các bạn chỉ luộc cho nó chín vừa phải thôi, đừng có luộc chín quá. Nếu mà chín quá nó teo lại, nó dai. Nhưng mà phải chín, tức là nhìn thấy nè. Anh chị em và các bạn cắt, nhưng mà đừng có rời. Tức là mình cắt như vậy nè, nó chín ngon quá. Gần đứt gì đó, để chút mình lấy cho dễ. Sau đó cho mực lên. Rau thơm mình để một bên luôn. Rồi cho me lên. Trời ơi nó ngon thì thôi luôn á. Thêm cái sốt me. Chị em và các bạn làm món này cho gia đình, đãi khách, đãi tiệc, hoặc là làm món ăn chơi. Món trong xả nè, để gần cho anh chị em và các bạn nhìn thấy nè. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng có thêm món ngon cho gia đình mình, hoặc là đãi khách. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Mực sốt me thơm ngon. Món này mình sẽ dọn lên bàn, mỗi người một con, rồi cho rau, cho đủ thứ lên, ăn với cơm hoặc là bánh mì cũng ngon luôn. Bây giờ mình khuyên thử một chút xíu. Khi ăn, mình lấy một miếng mực. Trời ơi nó ngon quá à. Khi mình cho miếng me, ngon chưa nè? Số 1 luôn. Món này mà có thêm tóp mỡ chiên giòn, mình để lên nữa là ngon lắm đó cô bác anh chị em và các bạn ơi.